Hân hạnh giới thiệu quý vị chương trình ca nhạc dạ vũ đặc biệt Bolero tại Baby Club vào thứ Bảy ngày 16 tháng 9 với nữ ca sĩ Lệ Quyên. Sẽ ghi lại biết bao điều để nhớ một thời ta đã yêu. Và nam ca sĩ Lâm Vũ. Một mình anh lang thang trên phố nhớ mùa mưa qua. Vé có bán tại Phương My, Cơm Gà Houston, Bún Bò Houston và Baby Club. Mọi chi tiết xin liên lạc Lý Nguyễn 281 857 2377.